Hoa Tông và phần Viêm Cốc đều đồng ý liên minh rồi. Hoa Tông và phần Viêm Cốc, tất cả đều cho chúng tôi câu trả lời rõ ràng. Chỉ chờ các chủ và thiếu các chủ quyết định khi nào công bố tin tức này. Lúc này thuận lợi, cũng có chút vượt quá mong đợi của tôi. Vậy khi nào thì hai thế lực thảo luận chi tiết về liên minh? Không được, mặc dù đã giải quyết được Hoa Tông và phần Viêm Cốc, nhưng vẫn không đủ. Muốn chống lại hồn điện thì phải thêm thực lực của Đan Tháp. Nếu không thì vẫn còn nhiều khó khăn. Vậy có muốn gửi thư mời trước không? Chuyện này không được xem nhẹ. Muốn thuyết phục họ gia nhập liên minh. Lần này em rằng phải có tôi và Tiêu Viêm. Tự mình đến Đan Tháp, gửi những người khác đi. Kết quả chắc chắn sẽ giống nhau. Vâng. Tôi sẽ để ý Tinh Vẫn Các. Trong thời gian này mọi thứ cũng đã kết thúc. Chắc là sẽ không xảy ra chuyện gì đâu. Khi nào các anh định đi? Không thể muộn. Khởi hành hôm nay. Thật sự là không ngờ tôi sẽ gặp lại anh trong đời. Lão già. Nhiều năm không gặp, người vẫn rất xinh đẹp. Không hề giống những lão già như chúng ta. Lão già, ông đã nhận một đệ tử tốt rồi. Tuổi còn nhỏ là đã đạt đến cấp độ đầu thánh. Hơn nữa quan trọng vẫn là trọng tình trọng nghĩa. Nếu có chuyện gì xảy ra với ngươi, lão phu ngược lại là muốn đem hắn mời tới đây. Huyền không tử tiền bối đừng có trêu chọc ta nữa. Ha ha, lão già này bây giờ không thể làm được. Lấy người làm thầy, cho dù đó là đấu khí tu luyện hay luyện dược thuật, ta em rằng dược trần không thể so sánh với ngươi. Được rồi, có gì không đến Tam Bảo Điện. Lão già ông đích thân tìm ta. Chắc là có chuyện gì đó lớn. Liên minh có chút rắc rối. Sự ngoan cố của những lão già đó, ngươi cũng không phải không biết. Tôi biết rắc rối, nhưng cũng phải thử. Hồn điện thế lực quá mạnh, chỉ dựa vào bất kỳ thế lực nào của chúng ta, không thể chống lại họ một mình. Nếu không hợp tác, chắc là cuối cùng cũng không thoát khỏi nanh vuốt của hồn điện. Ta từng bị bắt vào điện hồn, vì vậy cũng biết rằng họ nắm bắt linh hồn, chắc là đang ấp ủ một âm mưu lớn nào đó. Nếu lão tổ ở đây, chuyện này dễ hơn nhiều. Một câu nói của lão tổ có thể quyết định câu trả lời cuối cùng. Lão tổ lại mất tích. Đã mất tích từ lâu rồi, đã nhiều năm rồi không có tin tức gì về người. Nếu không phải là linh hồn, nếu vẫn còn nguyên vẹn, tất cả chúng ta đều nghĩ có chuyện gì xảy ra với lão tổ không? Lão tổ là người nào? Lão tổ này có thể nói là một trong những người sáng lập ra Đan Tháp, cũng là người lớn tuổi nhất của Đan Tháp. Lời nói của ngài ấy ảnh hưởng đến bất kỳ quyết định nào của Đan Tháp. Liên minh lần này nếu ngài ấy gật đầu, vậy thì sẽ không có vấn đề gì cả. Nhưng nếu ngài ấy lắc đầu, vậy thì chuyện này sẽ không có chút hy vọng nào. Nhưng lão tổ này thích du ngoạn, lúc ẩn lúc hiện. Cho dù là ba người bọn ta nhiều năm như vậy, cũng chỉ là gặp qua hắn một lần mà thôi. Ngoài ra lão tổ không phải là người. Không phải người. Bản thể của ngài ấy là một viên đan dược. Chẳng lẽ là đế phẩm đan dược trong truyền thuyết? Một viên đế phẩm đan dược trong thời cổ đại đều là sự tồn tại cực kỳ hiếm có. Bây giờ làm sao có thể có người có thể luyện ra được? Tiền bối đã luyện chế ra lão tổ, cũng là một trong những người sáng lập của Đan Tháp. Trong năm cuối đời, dùng hết sức để chế tạo một viên đan dược. Luyện thành công, hắn hết sức lực rơi xuống, nhưng một tia linh hồn lại hòa cùng viên đan dược này, làm cho viên đan dược này biến dị. Sau đó viên đan dược này cuối cùng hóa thành hình người, trở thành người bảo vệ Đan Tháp, có thể coi là một loại phân thân khác của vị tiền bối kia. Mặc dù sự phân thân này khá phức tạp, với thời gian trôi qua, lão tổ cũng nhiều lần cứu Đan Tháp khỏi nguy hiểm. Vị trí của ngài ấy cũng trở nên không thể thay thế. Tuy nhiên, ngài ấy không có tình cảm với vị trí này. Sau khi đảm bảo an toàn cho Đan Tháp, liền lặng lẽ rời đi, từ ấy không còn dấu vết nào để tìm. Vị tiền bối kia có thể luyện chế ra cửu phẩm huyền đan, và cuối cùng khiến anh ta biến đổi. Tôi em rằng sức mạnh của vị tiền bối đó ít nhất là ở cấp độ 5 sao hoặc thậm chí 6 sao đấu thánh. Quên chuyện lão tổ đi, không nói nhiều nữa. Lão tổ mất tích nhiều năm, không biết khi nào ngài ấy sẽ xuất hiện. Vậy thật là khó. Tổ tiên không có ở đây. Sự kiện lớn của Đan Tháp là phải dựa vào trưởng lão của tiểu Đan Tháp để bỏ phiếu. Có phải đi qua đại trưởng lão không? Có chút rắc rối.
Hầu hết các ông già ở đó đều bị mắc kẹt. Muốn họ bỏ phiếu cho liên minh thì khó. Viện trưởng lão có 10 ghế. Ba chúng tôi là 3 cự cầu, chiếm 3 ghế. Nhưng dù vậy, chúng tôi chỉ có 3 phiếu. Mấy lão già đều có phần ngạo mạn. Vì vậy, ý kiến của chúng tôi cho họ không có nhiều trọng lượng. Chỉ có 3 phiếu, không đủ đâu. Cũng không phải là hoàn toàn không có cách nào. Trong 7 vị trưởng lão, có 2 vị với hồn điện có mối thù rất lớn. Nếu có thể thuyết phục được cả hai, số phiếu của chúng ta sẽ đạt 5 phiếu, để ngang hàng với những lão già khác. Ồ, chuyện này có thể chắc chắn không? Không dám chắc, nhưng ít nhất cũng phải thử xem. Nếu không đi cùng chúng tôi đến tiểu đan tháp, nếu chuyện này báo lên, chắc chắn sẽ làm cho những lão già đó có chút rung động. Nơi đó đã nhiều năm rồi. Tập trung ở tiểu đan tháp, hầu như tất cả đều từng vang danh ở Trung Châu. Luyện dược sư có tiếng, bạn chỉ đơn giản là có thể mở mắt thôi. Đi thôi. Không gian riêng, tiểu đan tháp này quả nhiên là tồn tại trong không gian riêng.